Hello, chào mừng anh chị đến với channel. Tôi là Shane, một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp đang làm việc tại doanh nghiệp dự báo thị trường tài chính tại Úc với giấy phép dịch vụ tài chính AFSL và cũng là nhà đào tạo về sóng Elliott chuyên nghiệp tại một nền tảng giáo dục và trường học trực tuyến tại Úc, được ủy quyền theo giấy phép AFSL. Chúng tôi luôn tuân thủ chặt chẽ các quy định đến từ Ủy ban Chứng khoán và Đầu tư ASIC. Hy vọng những chia sẻ tại channel sẽ thật nhiều giá trị dành cho anh chị. Rồi, xin chào mừng anh chị đã trở lại với chuỗi video bài học của chúng ta. Thì hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau nghiên cứu về một cái phần mới, một cái section mới với tên gọi là hướng dẫn phân tích trực quan sóng Elliott trên thị trường thời gian thực. Và ví dụ này sẽ là một ví dụ rất là gần gũi với anh chị, cụ thể là về vàng, hợp đồng chênh lệch CFD. Nó được thực hiện vào đầu năm 2025 của chúng ta ngày hôm nay. Và trong nội dung bài học hôm nay của chúng ta thì tôi nhận thấy đây là một cái ví dụ thời gian thực, tức là thị trường thời gian thực đó anh chị. Một cái ví dụ nó thực sự rất hay và tôi sẽ không ngần ngại mà chia sẻ những cái điều hay này dành cho anh chị. Tôi nghĩ rằng nó giúp cho anh chị chúng ta sẽ có thêm được cái cách thực hiện những cái biểu đồ thực như thế nào, và nó cho phép chúng ta có được những cái kinh nghiệm phân tích thị trường thực như vậy. Và nội dung chúng ta sẽ là từng bước thực hiện việc phân tích chuyên nghiệp như thế nào, bằng cách là chúng ta sẽ tiếp cận vào bối cảnh trên thị trường và sau đó là chúng ta sẽ xác định những mô hình sóng Elliott và từ đó đưa chúng ta đến một kết quả là chúng ta sẽ cập nhật được những cái triển vọng trong ngắn hạn để chúng ta đưa ra những cái dự báo trên thị trường. Và như vậy là tổng kết lại buổi học của chúng ta có thể là từng bước xây dựng một cái hệ thống phân tích sóng Elliott dành cho anh chị, nó chất lượng và chuyên nghiệp. Và trước khi bắt đầu với video thì có một số những lời nói đầu mà tôi muốn chia sẻ cho anh chị. Vài tháng gần đây thì do cái tính chất cái công việc của tôi và cái khối lượng công việc của tôi nó cũng tăng lên nhiều, mà tôi ít có thời gian thực hiện được, cũng ít có thời gian hiện diện trên mạng xã hội hay trên channel. Nhưng không phải vì vậy mà tôi bỏ rơi anh chị. Và tôi có để cho những học viên tốt nhất của mình thực hiện những cái phân tích thị trường hàng ngày dành cho anh chị, giống như là Kathin, Mighty nè, đảm nhận những cái việc phân tích biểu đồ vàng liên tục và cập nhật lên Telegram channel liên tục cho anh chị. Và sau đó là Bảo, Baron cũng thực hiện việc theo dõi những cái thị trường như là crypto, như là Bitcoin và Ethereum cùng với những cái cổ phiếu Mỹ. Không phải vì vậy mà cái chất lượng dự báo của channel chúng ta sẽ giảm đi, mà nếu mà anh chị dễ dàng đối chiếu được với những cái khoảng thời gian gần đây, những cái dự báo đúng liên tục về vàng và Bitcoin và Ethereum đã nói lên cái điều đó. Và những dự báo này thì thực sự hoàn toàn có thể thực hiện những cái dịch vụ thu phí như tại Hiệp hội hay tại những cái doanh nghiệp dự báo khác. Nhưng mà điều đó sẽ không thể ở channel của chúng ta. Đây là nơi, cũng là một cái môi trường mà lành mạnh và giá trị cao dành cho những anh chị nào muốn nghiên cứu chuyên sâu về lĩnh vực này. Và nếu những anh chị nào mới tiếp cận về channel của tôi thì cũng biết thêm về cái hướng làm việc trên channel của tôi là như vậy. Và sau tất cả thì tôi sẽ trở lại và tôi sẽ cố gắng thu xếp được những khoảng thời gian để tôi thực hiện đầy đủ cho anh chị một cái chuỗi video giáo dục chuyên sâu về lĩnh vực này. Trước kia thì tôi có thực hiện, nhưng mà sau đó thì tôi bận công việc và tôi không thể cập nhật nó. Nhưng mà ít nhất là cái chương trình của chúng ta nó sẽ xây dựng một cách tuyệt nhất dành cho anh chị. Và giống như là anh chị sẽ được học tại những cái hiệp hội phân tích sóng Elliott, những cái hiệp hội phân tích kỹ thuật trên quốc tế ngày hôm nay. Và tôi sẽ từng bước thực hiện việc đó và hy vọng những điều đó thực sự hữu ích dành cho anh chị. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiến vào bài học của chúng ta. Chúng ta sẽ nói về phân tích vàng và biểu đồ vàng này thực hiện vào đầu năm 2025. Và trước tiên thì tôi sẽ giới thiệu lại những cái phần bài cũ, bởi vì thực sự nó rất quan trọng trong bài học này mà anh chị có thể xem lại ở những video trước đó. Nếu những anh chị mới đến channel và chưa xem thì tôi sẽ tóm tắt nhanh lại cho anh chị về những ví dụ này, những cái bài học này, nhưng mà tôi khuyến khích anh chị nên xem những bài cũ trước khi xem nội dung video này. Và chúng ta đã nói về sóng động lực được gọi là motive wave. Nó được chia thành 5 sóng và nó di chuyển cùng cái hướng đi lên với cấp độ xu hướng lớn hơn. Và điều đơn giản nhất là anh chị sẽ thấy nó thực sự cơ bản, nó thực sự đơn giản và nó tương đối dễ nhận biết thấy, dễ phát hiện thấy và rất là trực quan. Như vậy hãy nhớ kỹ chìa khóa này.
trực quan, nhanh chóng, dễ nhận biết. Và đó là những cái gì thuộc về nó. Trong cái mode wave này, anh chị phải nhớ sóng thứ hai phải luôn quay lại ít hơn 100% của sóng thứ nhất, và sóng thứ tư này luôn quay lại ít hơn 100% của sóng thứ ba. Và hơn nữa là sóng thứ ba của anh chị không phải là sóng ngắn nhất, và nó phải di chuyển ra khỏi cái điểm cuối của sóng thứ nhất. Và mục tiêu tối thượng của mode wave là gì? Chúng ta phải biết được mục tiêu của nó thì chúng ta mới biết được nó là gì và tìm kiếm nó như thế nào. Mục tiêu tối thượng của nó chính xác là tạo ra sự tiến triển cho xu hướng này. Và tôi cũng khuyến khích anh chị xem lại bài cũ, tôi đã giải thích cho anh chị tại sao sóng Elliott lại có 5 sóng tăng lên và 3 sóng giảm giá xuống. Tại sao là 5, tại sao là 3? Thay vì đó là 7, là 11, hay là 9, hay là 13. Tại sao có phải nhất thiết phải là số 5 vậy? Bởi vì đó là điều kiện tối thiểu để nó tạo ra một tiến trình, một dao động phát triển xu hướng. Và vì vậy, bản thân của mode wave nó phát triển và nó có các quy tắc này để đảm bảo cái tiến trình tiến lên của xu hướng phải được xảy ra nhất quán. Nếu một trong số những quy tắc này bị phá vỡ, điều đó đồng nghĩa cái anh chị đang nhận xét, cái anh chị đang phân tích trên thị trường không phải là một mode wave, mà đó là một cái đếm sóng thay thế khác. Vì vậy hãy nhớ kỹ những cái chìa khóa đầu tiên trong bài học này. Tiếp theo về phần mode wave, tôi có giới thiệu cho anh chị biết ở bài học trước đó là về impulse wave và diagonal. Anh chị hãy xem lại những phần đó để chắc chắn mình hiểu nội dung hôm nay. Và cũng trong cái phần mà mode wave, trong cái phần là impulse wave, chúng ta có một khái niệm được gọi là extension. Extension cơ bản là những cái sự mở rộng của xu hướng mà tôi đã giải thích rất kỹ cho anh chị ở bài học trước đó. Và cái phần extension này đặc biệt quan trọng để giúp cho chúng ta có được những cái đếm sóng chính xác. Và đừng nghĩ rằng những cái này nó không có giá trị anh chị phải hiểu được ngay cả cái cốt lõi của nó. Thì khi mà gặp những cái ví dụ thời gian thực, anh chị sẽ dễ dàng bắt gặp được nó và xử lý nó. Và nói cách khác, nó giúp cho anh chị đưa ra được một dự báo chuyên nghiệp và chất lượng. Và với ví dụ đầu tiên bên tay trái của anh chị tại đây, sóng thứ hai đã vượt quá 100% của sóng thứ nhất. Rõ ràng điều này là sai và điều này là không đúng. Vì vậy ít nhất tại thời điểm này, anh chị biết rằng đây không phải là một mode wave mà đây là một mô hình khác. Và bây giờ tôi hỏi anh chị thử xem, chúng ta có bao nhiêu pha trong nguyên lý sóng Elliott vì anh chị? Vậy nếu tôi nói thêm nó không phải là pha mode, về chính xác nó là pha gì? Thì đến thời điểm này khi một trong số những quy tắc bị phá vỡ, ngay lập tức anh chị nhận diện được đây không còn là một mode wave mà nó thuộc về một cái pha corrective wave. Và anh chị sẽ biết được tại sao mình sai, tại sao mà mình sai và mình đã sai như thế nào. Hãy nhớ kỹ những việc đó. Và tiếp theo đến với ví dụ thứ hai này, rõ ràng sóng thứ ba của anh chị vượt ra khỏi điểm cuối của sóng thứ nhất, nhưng nó lại là một sóng ngắn nhất. Ai đó nói với anh chị rằng này anh bạn, tôi đã đếm được 1, 2, 3, 4, 5, bây giờ chúng ta hãy tự tin và go short. Chúng ta nên short xuống, anh bạn sẽ có lời. Thế nhưng mà anh ấy đâu biết được là đếm sóng này đã sai vì sóng thứ ba ngắn nhất. Thậm chí có những trường hợp sóng thứ ba không vượt ra khỏi điểm cuối của sóng thứ nhất, nó vẫn sai. Và nó đưa chúng ta đến một cái giải pháp thay thế là gì? Anh chị có nhớ về thuật ngữ tôi gọi trong bài học extension là 1212 không? 1212. Và nếu chúng ta đang cố gắng bán thì chúng ta chính xác bán đi tài sản của mình. Rõ ràng anh chị vẫn còn có một đợt tiến lên với sóng thứ 5 màu cam và sau đó sẽ lại là sóng thứ 5 màu xanh navy. Và đừng làm như vậy. Và đây là ví dụ thứ hai, nó đại diện cho cái trường hợp là sóng thứ ba không vượt ra khỏi điểm cuối của sóng thứ nhất. Rõ ràng những quy tắc cho phép anh chị đếm sóng chính xác. Nhớ kỹ những việc đó. Và giờ đây là những cái phần extension. Tôi đã giới thiệu cho anh chị extension bên trong một extension là gì. Ví dụ như third wave extension của cái third wave extension có nghĩa là sóng thứ ba mở rộng. Thì bên trong sóng thứ ba lại là một cái sóng thứ ba mở rộng. Và tương tự là fifth wave extension of fifth wave extension có nghĩa là bên trong cái sóng thứ 5 màu xanh navy mở rộng, anh chị sẽ lại có thêm cái sóng thứ 5 màu cam mở rộng. Và đó là những gì chúng ta nói về
Motive Wave. Và giờ đây chúng ta hãy đi nhanh về một số mô hình sóng hiệu chỉnh, điều mà anh chị sẽ được học trong thời gian tới. Và những mô hình này, như đã nói, tôi sẽ hướng dẫn anh chị vào những bài học sắp tới. Video này có thể hơi khó cho anh chị, nhưng hãy nhìn ở mặt tích cực xem. Nó cho phép chúng ta có được kinh nghiệm thời gian thực, nó cho phép anh chị tiếp cận vào cách thực hiện phân tích nó chuyên nghiệp như thế nào. Và chúng ta học được điều gì anh chị? Chúng ta học được cách tôi sẽ tự làm lại một phân tích như vậy. Đó là mục tiêu tôi xây dựng cho anh chị trong buổi học ngày hôm nay. Và có những phần sẽ hơi khó vì anh chị chưa được học. Nhưng thời gian tới tôi sẽ bổ sung nó trên YouTube. Và như vậy anh chị có thể xem video này và đặt lại những câu hỏi của mình vào quyển sổ tay của anh chị. Và chờ đợi đến đó những câu hỏi sẽ sáng tỏ một cách học rất logic và tôi nghĩ nó rất hay. Và mô hình sóng hiệu chỉnh đầu tiên tôi muốn giới thiệu đó là zigzag A, B, C. Và mô hình sóng hiệu chỉnh thứ hai anh chị thấy là flat A, B, C. Hãy để tôi giải thích kỹ về sự khác biệt giữa hai mô hình này. Đơn giản anh chị hãy sử dụng phương pháp loại suy. Và loại suy như thế nào thì hãy xem về mô hình zigzag. Tất cả những gì tôi có thể nói đó là một mô hình tạo ra một cái sức mạnh tiến xuống trong một sóng hiệu chỉnh. Tất nhiên sóng hiệu chỉnh nó không có sức mạnh lớn như sóng động lực, nhưng mà trong tất cả những danh mục về sóng hiệu chỉnh, nó là mô hình có sức mạnh lớn nhất trong nhóm sóng hiệu chỉnh. Những gì anh chị sẽ thấy là nó liên tục tạo những đáy thấp hơn. Và nó gần như là di chuyển một góc, di chuyển xuống 45 độ. Và hãy xem về flat, anh chị đang thấy điều gì? Anh chị không thấy một tiến trình đẩy xuống thấp hơn. Tất cả những gì anh chị đang thấy chỉ là một hành động giá giảm xuống, tăng lên, giảm xuống trong một khu vực, trong một cái chiều ngang nhất định. Vậy khi mà xem trên thời gian thực, nếu chúng ta thấy đó là sức mạnh, chúng ta sẽ loại ngay trường hợp là mô hình flat thì nó sẽ còn lại zigzag. Và đó là những gì mà anh chị đang tìm kiếm. Và tiếp theo là về mô hình triangle tại đây. Triangle cũng mang đặc điểm sideways correction. Một cái nhóm sideways, một cái nhóm nó theo chiều ngang. Và mô hình triangle này nó cũng giống như là mô hình flat, nó không có sức mạnh. Đó là tất cả những gì anh chị phải biết về nó. Vậy chúng ta sẽ tiếp cận từng bước xem đâu là nơi mà tôi phân biệt được đó là triangle hay đó là flat. Thì anh chị hãy xem hình dạng tổng thể của triangle. Thực sự nó là những đợt thu hẹp lại. Và gần đây tôi có một cái ví dụ về Bitcoin cho anh chị ở trên biểu đồ, ở trên Telegram. Lúc đó thì tôi đang làm việc cho nên là tôi phải dùng cái ngôn ngữ tiếng Anh, nhưng mà tôi có để cái việc sub ở dưới cho anh chị. Nhưng mà tôi đã xem lại rồi, tôi nhờ đội ngũ làm cái việc sub. Nhưng mà thành thực mà nói thì xem lại là tôi cũng chả hiểu nó nói cái gì hết anh chị. Có lẽ là tôi cần phải gõ cái tiếng Việt thì đúng hơn, bởi vì cái ngôn ngữ ban đầu là tiếng Anh. Sau đó để tiết kiệm thời gian thì có thể đội ngũ sử dụng cái tiếng Anh đó qua một cái công cụ Google Dịch hoặc là cái gì đó dịch về tiếng Việt và nó bị sai, thì tôi sẽ cố gắng tìm những cái giải pháp nào đó về những cái phụ đề tiếng Việt để cho anh chị xem những cái video mà tôi hướng dẫn cho những học viên Úc như thế nào. Thì nếu có cơ hội tôi tải lên cho anh chị xem. Tôi sẽ cố gắng tìm cái phương án là để cái việc sub cho anh chị xem như thế nào. Nhưng mà có lẽ nó không phải là thời điểm bây giờ vì tôi không có đủ thời gian. Và trở lại với bài học của chúng ta thì chúng ta sẽ phân biệt như thế nào về triangle này. Và anh chị hãy nhớ triangle nó thu hẹp, nó mất thời gian theo một cái chiều ngang. Và tất cả những gì tôi muốn nói về triangle đơn giản lắm. Anh chị sẽ thấy theo thời gian nó nhỏ lại. Anh chị có thấy theo thời gian nó thực sự thu hẹp lại, nó nhỏ lại, nó co lại theo thời gian. Đó là tất cả những gì được xem về triangle. Ngoài ra, anh chị hãy xem cái sóng C bên trong cái triangle này. Nếu anh chị so với cái flat tại đây, anh chị thấy cái sóng C của flat nó trở về cái nơi kết thúc của sóng A. Thường sóng flat là như vậy. Trong khi cái triangle này nó không làm được. Và đó là tất cả những gì anh chị phải biết về triangle. Và như vậy chúng ta có thể dễ dàng loại suy ra những mô hình này nó đang hoạt động như thế nào. Và tiếp theo, khi mà chúng ta bắt đầu việc phân tích chuyên nghiệp thì trước tiên là cho phép tôi được nói trước những cái điều này. Là những cái video này, cái video hôm nay tôi thực hiện là nó nói về một cái ví dụ thị trường vàng
cụ thể là thị trường thời gian thực mà tôi thực hiện ở phía công ty. Nhưng bởi vì tôi đã nói với anh chị, tôi thấy nó rất hay và tôi không có ngần ngại chia sẻ nó cho anh chị. Nhưng mà bị một cái là nó có một cái vấn đề là bản quyền của công ty. Cho nên là tôi xin phép anh chị đang xem video, khi mà tôi trích xuất lại những cái dự báo này, nó sẽ có thêm những cái logo, những cái thông tin, những cái số giấy phép dịch vụ tài chính, nó sẽ hơi khó chịu cho anh chị. Nhưng mà đây là cách duy nhất mà tôi bảo vệ bản thân mình. Đó là một cái vấn đề bảo hộ bản quyền. Và để chắc chắn là tôi sẽ không có bị cảnh cáo bởi Ủy ban Chứng khoán và Đầu tư Úc, hay là tôi bị phạt cái gì đó, hoặc là vướng bận vào những cái vấn đề như là bản quyền trí tuệ phía doanh nghiệp. Và sẵn tiện thì những cái ví dụ này cũng giống như đóng một cái vai trò là marketing cho cái doanh nghiệp tôi đang làm việc, cho nên là tôi nghĩ là nó sẽ ổn. Chứ thực ra tôi cũng không biết nó như thế nào, cho nên là tôi cũng xin phép làm marketing cho phía doanh nghiệp với hình thức là quảng cáo đi, để mang đến những cái video cho anh chị xem, để tôi thoát khỏi những cái vấn đề pháp lý như vậy. Và hiển nhiên là tôi sẽ không có lấy một cái biểu đồ bất kỳ nào đó và tôi trở về trong quá khứ và tôi phân tích như đúng rồi. Tôi sẽ không làm như vậy. Nếu thực sự mà làm như vậy thì lúc nào tôi chả đúng anh chị. Tôi đã tu về quá khứ thì hiển nhiên là tôi biết nó chính xác như thế nào rồi, đúng không? Nhưng mà chúng ta sẽ không làm như vậy. Chúng ta là một cái môi trường học tập lành mạnh, và làm việc đó cũng chẳng có lợi gì với tôi. Mất thời gian của tôi mà tôi lại bị anh chị ném đá nhiều hơn. Vì vậy là những cái ví dụ thời gian thực này là những cái ví dụ rất hay mà tôi có thể làm cho anh chị. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiến vào ví dụ thời gian thực về vàng. Cụ thể đây là một ví dụ về vàng ngày 28 tháng 2 năm 2025. Là lúc này tôi đang đưa ra một dự báo thị trường sẽ giảm giá xuống với sóng thứ tư. Chúng ta đang chứng kiến thấy là kể từ cái mức thấp ở đây, có thể là con số nó hơi mờ, anh chị thông cảm, nhưng mà tôi sẽ nói đó là điểm kết thúc của một cái sóng 2 màu xanh navy đi ha. Thì chúng ta đang tiến lên với sóng 3 màu xanh navy. Bây giờ thì tôi hỏi anh chị, ở bên trong sóng thứ ba chúng ta đếm được bao nhiêu sóng? Hiển nhiên là bên trong sóng thứ ba chúng ta sẽ đếm được là 1, 2, 3, 4, 5. Và trong ví dụ này tôi đã thấy được đây là sóng 1 màu cam. Đây là sóng 2 màu cam. Và hãy để tôi giải thích cho anh chị hiểu thêm. Anh chị có nhớ cái khái niệm về motive wave là gì? Là những cái đợt tạo ra tiến trình của xu hướng, nó thúc đẩy xu hướng để phát triển. Cho nên anh chị có thấy nó rất dễ để nhận biết hay là không? Thực sự rất dễ dàng, nó có một cái nhịp độ tiến lên rõ ràng và trực quan. Nếu anh chị vẫn chưa hiểu thì tôi sẽ lấy cho anh chị thêm một ví dụ thứ hai. Anh chị hãy xem cái mô hình sóng thứ hai này, tôi hỏi anh chị, nó có trực quan, nó có rõ ràng và nó có nhanh chóng, nó tạo ra xu hướng hay không? Tất cả những gì anh chị thấy là đi xuống, đi lên, đi xuống, rất là phức tạp so với một cái tiến trình đơn giản tăng lên ở đây với sóng thứ nhất màu cam. Rõ ràng chúng ta thấy được những việc đó. Chúng ta thấy được là sóng thứ nhất này nhanh chóng và sóng thứ hai này nó mất thời gian quá. Vậy sóng thứ hai này có dễ nhận biết không anh chị? Câu trả lời là không. Rất khó để nhận biết nếu anh chị chưa có kinh nghiệm. Nhưng rõ ràng khó nhận biết. Đó không phải là một cái motive wave. Khó nhận biết, đó là một dấu hiệu. Đó là một sóng hiệu chỉnh corrective wave. Và sau đó, sau khi mà sóng thứ hai màu cam này kết thúc, chúng ta đang tiến lên. Và bây giờ tôi hỏi anh chị, sóng thứ ba màu cam này, chúng ta thấy được bao nhiêu sóng bên trong đó? Câu trả lời phải là 5 sóng. Và tôi một lần nữa lại đếm được bên trong sóng thứ ba màu cam có là 1 màu xám, 2 màu xám, 3 màu xám, từ từ tiến lên đây, 4 màu xám và 5 màu xám. Và thậm chí sóng 5 màu xám này là một cái ending diagonal, sóng chéo kết thúc. Nó gợi ý cho anh chị một chuyển động swift move, di chuyển sắc nét xuống bên dưới, mạnh mẽ xuống bên dưới. Vì vậy là kể từ khi mà sóng 3 này hoàn thành, và tại sao tôi biết nó hoàn thành? Vì tôi thấy được bên trong nó có 5 sóng. Vì vậy là thời gian mà tôi đưa ra dự báo có thể là nó sớm hơn nữa, nhưng mà tôi tìm lại nó mất thời gian quá anh chị. Bởi vì mỗi ngày tôi gửi nhiều biểu đồ qua phía công ty, tôi tìm lại tôi phải kéo lên rất là nhiều, nó rất là mất thời gian. Nhưng mà không sao. Rõ ràng là khi mà sóng thứ ba này nó kết thúc thì tôi hỏi anh chị, số 3 kết thúc thì sóng số mấy sẽ trở lại? Và đó là sóng thứ tư. Sóng thứ tư sẽ trở lại. Và đối chiếu vào Mass Psychology, tâm lý học đại chúng, tôi đã hướng dẫn anh chị trong chuỗi video giáo dục trước đó.
Anh chị có để ý thấy sóng thứ hai này nó thoái lui rất là sâu khi mà so với sóng thứ nhất không? Sóng thứ nhất tiến lên, tôi giả dụ tiến lên từ đây lên đây là 100 đơn vị, thì cái đợt sụt giảm này có lẽ là đâu đó 70 đến 80 đơn vị, là có lẽ nó sụt giảm rất là sâu. Còn bây giờ Mass Psychology nói cho anh chị biết sóng thứ ba là những làn sóng powerful, rất là mạnh, rất là di chuyển xa, và rõ ràng anh chị đang thấy nó di chuyển rất là xa so với sóng thứ nhất một cam tại đây. Và rồi Mass Psychology một lần nữa nói cho anh chị biết được sóng thứ tư là những đợt thoái lui nông và cần thêm thời gian. Và tại thời điểm này, sóng thứ tư sẽ có những cái tỷ lệ Fibonacci retracement. Nếu có thời gian tôi sẽ chia sẻ cho anh chị về việc này. Nhưng mà anh chị chỉ cần biết là sóng thứ tư này có cái tỷ lệ Fibonacci retracement là nó thoái lui về đâu đó kể chừng 0,382 lần làn sóng thứ ba. Tôi lấy ví dụ nếu sóng thứ ba này từ dưới đây tiến lên trên này là 100 đơn vị giá cho tròn, thì anh chị sẽ lấy 100 đơn vị giá này, anh chị nhân cho 38,2%, thì anh chị có được con số đó. Anh chị sẽ trừ vào điểm kết thúc của sóng thứ ba tùy vào mức giá trên này là bao nhiêu. Đó là những cái công cụ chúng ta tính bằng tay cũng được anh chị, nhưng mà nếu mà anh chị lười tính bằng tay thì cũng không sao. Chúng ta có thể tính bằng công cụ Fibonacci retracement, chỉ bằng việc anh chị chấm, anh chị kéo lên trên này và anh chị xem cái mức 0,382. Và như vậy là tôi nghĩ sóng thứ tư của chúng ta sẽ tiếp tục sụt giảm xuống thấp hơn nữa. Và ít nhất thời điểm này tôi có nên go long hay không anh chị? Câu trả lời chắc chắn là tôi sẽ không bao giờ go long trong trường hợp này. Phân tích sóng nói cho tôi biết được rằng những rủi ro đang tồn tại trên thị trường, và thậm chí đếm sóng này có thể sai hoàn toàn, và thậm chí tôi bị mất tiền. Nhưng ít nhất thời điểm này đúng hay sai với tôi không còn quan trọng. Nó ít nhất nó có một cái khía cạnh cảnh báo anh chị là này anh bạn, nếu anh long chắc chắn là có vấn đề gì đó, và đừng phá vỡ những quy tắc, nếu không anh chị ở lại với những rắc rối. Vì vậy là ít nhất tôi sẽ không long. Vậy thì câu hỏi là tôi có nên go short không anh chị? Và nó phụ thuộc vào cái sóng thứ tư này hoạt động như thế nào. Thì có thời gian tôi sẽ chia sẻ cho anh chị về những cái ví dụ mà giao dịch thời gian thực. Tôi nghĩ trong tương lai sẽ có. Cái này là phân tích thời gian thực, còn sẽ có những cái giao dịch thời gian thực nữa. Nhưng mà điều đó trong tương lai tôi sẽ chia sẻ với anh chị sau. Và bây giờ chúng ta thấy là gì anh chị? Ok. Và đây là những gì để tôi chỉnh sửa lại cái biểu đồ này một chút. Xin phép anh chị là cho nó thẳng lại. Ok. Rồi. Tiếp theo, đó là những gì mà tôi phóng to ra về cái hành động giá sau đó với biểu đồ này. Tôi đang dự báo là cái sóng thứ ba màu cam đã kết thúc và sóng thứ tư màu cam đang đẩy xuống thấp hơn. Và đây là những gì mà tôi phân tích kỹ hơn vào thời điểm đó. Nó hơi bị lệch một chút xíu rồi. Rõ ràng là anh chị thấy cái sóng thứ ba kết thúc ở mức trên này. Và ok, để tôi xem lại xem. Rồi, và thị trường nó giảm xuống một chút. Tức là cái hướng dự báo của tôi là gì? Có lẽ là cái sóng A của sóng thứ tư này nó có thể đẩy xuống thấp hơn một chút nữa. Rồi sau đó anh chị sẽ có một cái sóng B tiến lên. Và tất cả những gì anh chị phải lưu ý là gì? Sóng A nó có thể kết thúc bất kỳ lúc nào. Nhưng mà ít nhất có một điều anh chị phải để ý là sóng B nó sẽ tiến lên cao hơn. Cái vấn đề còn lại là tôi không biết khi nào cho đến khi tôi có được những thông tin về hành động giá. Và như vậy là ít nhất tôi hướng dẫn cho anh chị để ý cái triển vọng trong tương lai. Và nếu anh chị go short trong trường hợp khi mà sóng A nó lưng chừng như vậy, có khi là anh chị bị stop nha. Sóng B nó trở lại, nó đẩy lên cao hơn là anh chị sẽ bị stop. Sau cùng thì cái dự báo đó nó đã đúng. Mặc dù tôi không chắc chắn rằng sóng A nó sẽ chạm đáy ở đâu, nhưng tôi biết được là có điều gì đó cảnh báo về sóng B tiến lên cao hơn. Bởi vì cái thời điểm mà tôi đưa ra dự báo là trong cái giờ làm việc anh chị. Và đôi khi là trong cái giờ mà tôi đi ngủ là tôi không có theo dõi được. Cho nên đó là lý do mà tại sao tôi không chắc chắn về sóng A chạm đáy. Bởi vì thời điểm đó tôi không có mặt trên thị trường. Và sau đó thì tôi nhận thấy vài ngày sau, khi mà trở lại với giờ làm việc và cái ca làm việc của tôi, thì tôi đã thấy là thực sự là sóng B chúng ta đang bắt đầu tiến lên cao hơn. Và như vậy là để ý kỹ thì cái hướng của anh chị nó tăng lên là nó đúng, nhưng mà nó sai thời điểm là bởi vì anh chị không biết được chính xác khi nào sóng A này kết thúc. Nhưng mà nó không ảnh hưởng gì đến cái dự báo sau này của chúng ta cả. Nó phụ thuộc vào cái thời gian mà anh chị có mặt trên thị trường nữa.
Và bây giờ, như tôi đã nói rồi, sóng B của anh chị đang tiến lên cao hơn nữa. Và bên trong cái sóng hiệu chỉnh B này, tôi thấy rằng cái nhánh đầu tiên của một đợt sóng hiệu chỉnh là 5 sóng. Và đó không phải là sự kết thúc của một sóng hiệu chỉnh. Anh chị có nhớ những bài học trước đó tôi hướng dẫn cho anh chị không? Sóng hiệu chỉnh không bao giờ là 5, nhưng bây giờ chỉ cần anh chị tập trung vào cái đoạn tăng lên ở đây thôi. Cái đoạn phía trước anh chị tạm thời quên đi, vì tôi hướng dẫn cho anh chị tìm kiếm những cái triển vọng để anh chị dự báo nó ngắn hạn. Và đợt tăng lên này là một sóng hiệu chỉnh B màu xám. Và tất cả những gì tôi thấy được là thị trường đang tăng lên ở đây là một cái 5 sóng. Và sóng hiệu chỉnh thì lại không bao giờ là 5. Vậy chuyện gì đang thực sự diễn ra? Rõ ràng, nó gợi ý cho tôi rằng đó chỉ là một phần của sóng hiệu chỉnh. Cụ thể là một cái mô hình zigzag đang mở ra. Zigzag có nhánh đầu tiên là 5 sóng và tôi có thể đếm được là 1, 2, 3, 4, 5. Và đây cái sóng 5 màu cam này của anh chị là một cái extension, sóng thứ 5 mở rộng. Và bên trong sóng thứ 5 mở rộng anh chị lại đếm được một nhỏ màu xám, 2 nhỏ màu xám, 3 nhỏ màu xám, 4 nhỏ màu xám và sóng 5 nhỏ lại là một cái extension. Tại sao tôi biết thì hãy xem về cái khả năng tăng giá của sóng thứ 5 này. Như vậy có giống như phần đầu tiên tôi đã nói với anh chị, fifth wave extension or fifth wave extension. Sóng thứ 5 mở rộng của sóng thứ 5. Và điều đó đã thực sự diễn ra. Và tất cả những gì tôi đang thấy bây giờ là một đợt tiến lên với sóng B màu xám là rất cần thiết. Có lẽ nó vẫn còn một cái đỉnh cao hơn nữa. Cái đỉnh sau đó sẽ tăng lên cao hơn. Và bây giờ, bài toán đã được giải quyết. Triển vọng tôi sẽ hướng đến một đợt xu hướng tăng giá. Vậy, trong ngắn hạn thì sao? Trong ngắn hạn tôi thấy rằng sóng B màu xanh navy này nó chưa kết thúc. Nó vẫn còn có một đợt sụt giảm xuống thấp hơn nữa. Và sau đó, sau khi nó chạm đáy ở đâu đó quanh cái khu vực là tôi có để một cái mức hỗ trợ tại đây. Một cái mức hỗ trợ cũng tương đối là tốt. Là đâu đó là 2884 nếu tôi xem không lầm là một cái khu vực hỗ trợ tại đây. Sau khi mà sóng B của anh chị tìm kiếm được những sự hỗ trợ bên dưới hoặc là nó hoàn thành mô hình sóng B này, sau đó chúng ta sẽ có một đợt tiến lên cao hơn. Và hãy xem dự báo này nó có chính xác hay không. Sau đó quả thực sóng B của chúng ta đã sụt giảm xuống thấp hơn. Và như vậy tôi đã thấy được là sóng B này hoàn thành toàn bộ một mô hình sóng hiệu chỉnh. Mô hình sóng hiệu chỉnh này nó đã xong. Và bây giờ chúng ta đang bắt đầu chuẩn bị một đợt tăng lên cao hơn. Và mô hình sóng hiệu chỉnh này là một cái combination double three. Nó là một cái mô hình phức tạp mà đây là flat. Một cái flat đầu tiên và một cái sóng X kết nối giữa chúng và một cái zigzag với sóng Y đã hoàn thành. Double three combination. Và tại thời điểm này tôi đã nhận ra được là rất có thể vàng chuẩn bị tăng lên cao hơn nữa. Và bây giờ chúng ta hãy cùng xem thực sự là việc gì đang xảy ra. Sau đó quả thực dự báo của tôi đã chính xác. Giá vàng đã bắt đầu tăng lên cao hơn. Và mục tiêu dự tính của tôi là ở trên đâu đó cái khu vực này. Và tôi nghĩ cho đến khi nào giá vàng đạt được đến mục tiêu đó thì lúc đó chúng ta mới kết thúc cái đợt tăng giá này. Và tiếp theo, giá vàng lại tiếp tục tăng lên nữa, lập đỉnh cao hơn. Và như vậy tất cả những gì anh chị cần phải làm là gì? Sóng C đang tăng lên cao hơn. Đây là một cái phân tích mà tôi chia sẻ cho những người Úc. Thế là họ sẽ có những vị thế go long. Thế bây giờ tôi hỏi thử anh chị xem. Giả sử nếu chúng ta mua trong trường hợp này, anh chị sẽ đặt stop ở đâu? Điểm stop của anh chị an toàn ở đâu? Anh chị có thể để lại câu hỏi này. Anh chị ghi vào sổ tay của mình. Sau này đến những ví dụ thời gian thực, tôi nghĩ tôi sẽ chia sẻ cho anh chị sau. Và như vậy là khuyến nghị tăng giá được đưa ra và chúng ta đang thấy là những nhà đầu tư bắt đầu có xu hướng mua lên. Và bây giờ nếu mua đến đây thì giả bộ anh chị thử mua rồi xem. Vậy tôi nghĩ rằng sóng C vẫn chưa thực sự kết thúc. Vì tôi nghĩ nó chưa thực sự chạm đỉnh và nó sẽ còn tiến lên cao hơn nữa. Sau đó vài ngày sau thì sóng C của anh chị lại tăng lên cao hơn nữa. Và như vậy là dự báo của tôi đã gần như là chạm đáy chính xác tại đây. Và nếu mà chúng ta go long trong trường hợp này thì anh chị thấy nó mở ra cho chúng ta những cái tỷ suất sinh lợi nhuận là rất lớn.
Và đến bây giờ chúng ta cần phải thực hiện những cái chiến lược như là quản trị rủi ro. Nhưng tôi sẽ không nói nhiều về những cái vị thế trade trong ví dụ này, bởi vì tôi không có đủ thời gian. Cái việc mà để thực hiện những cái hướng dẫn phân tích như vậy cho anh chị nó sẽ tốn đâu đó tầm 1 tiếng đồng hồ rồi. Vì vậy là tôi sẽ để những cái thời gian thực, những cái ví dụ giao dịch sau này. Và tại thời điểm này, sóng C vẫn chưa thực sự kết thúc. Tại sao tôi lại biết? Vì bên trong sóng C có một cái zigzag, anh chị phải đếm được 5 sóng, mà tất cả những gì tôi đang thấy là 1, 2 và 3 sóng. Như vậy là vẫn còn một đợt giảm xuống và một đợt tăng lên nữa. Nói cách khác, giá vàng tiếp tục đẩy lên cao hơn, và đó là cái chìa khóa để tôi bám chặt vào cái dự báo này. Và ban đầu dự tính của tôi suy nghĩ rằng có lẽ cái sóng thứ tư này, sóng 3 màu cam đã xong, và sóng thứ tư màu cam là toàn bộ cái đợt sụt giảm mình đang mở ra, nó phát triển dưới dạng là zigzag, được gắn nhãn là A, B, C. Và hiển nhiên trong sóng zigzag thì sóng B không vượt quá điểm bắt đầu của sóng A. Như vậy là sau cùng, đến thời điểm này thì tôi đã thấy nó vượt qua điểm bắt đầu của sóng A. Vậy tôi hỏi anh chị thử xem, nó có thực sự là ảnh hưởng đến dự báo của tôi hay không? Nó có cản đường tiến lên của giá vàng mà tôi đã dự báo hay không? Nó có cản đường những nhà đầu tư tận dụng cái phân tích này để khai thác vị thế hay không? Câu trả lời là không. Nó không làm gì hết. Đó là cái sức mạnh nếu anh chị biết vận dụng sóng Elliott. Anh chị biết được những cái triển vọng trong ngắn hạn nó tăng lên như vậy. Anh chị tập trung vào những điều gì đó trong ngắn hạn. Và giờ đây thì tôi nghĩ rằng không, mô hình zigzag đã sai rồi, vì sóng B đã vượt ra ngoài điểm bắt đầu sóng A. Vì vậy có lẽ chúng ta đang phát triển với một mô hình là flat. Với sóng B nó kết thúc vượt ra ngoài điểm bắt đầu sóng A, và sau đó chúng ta còn một cái chân giảm xuống thấp hơn nữa. Nhưng rõ ràng tại thời điểm này tôi vẫn không thấy được giá vàng đã chạm đỉnh. Thay vào đó giá vàng liên tục tăng lên và chưa có bất kỳ một bằng chứng về hành động giá nào nói cho tôi biết giá vàng đã chạm đỉnh. Cứ như vậy, nó lại liên tục tăng lên cao hơn nữa. Và cho đến thời điểm này, bắt đầu tôi đã nhận thấy vàng của chúng ta đã chạm đáy, đã gần như ở dưới đáy và bắn vọt lên đến trên này. Bắt đầu tôi nhận được những cái complaint, những cái nhận xét cảm ơn về cái dự báo này. Và rõ ràng chúng ta thấy giá vàng ngay tại đáy shoot up bay lên trên cao như vậy. Và cũng là lúc mà tôi thấy rằng có khi nào cái sóng B của flag sắp hoàn thành hay không? Sóng B của flag này là một cái zigzag được gắn nhãn A, B, C, và cái C này phải là một cái mô hình 5 sóng. Có lẽ nó sắp hoàn thành và chúng ta sẽ có một đợt sụt giảm xuống thấp hơn. Và sau đó tôi lại tiếp tục đếm được bên trong sóng C này, tôi thấy được 1, 2, 3, 4 và chúng ta đang bên trong sóng thứ 5. Giới hạn tăng giá của vàng đã chạm đến. Tiềm năng tiếp tục tăng giá đã bị chững lại. Rõ ràng. Vậy bắt đầu tôi đã có những cái dự báo tiếp theo. Hướng dự báo tiếp theo của tôi là cảnh báo về những nhà đầu tư hãy cẩn thận trước một đợt sụt giảm thấp hơn. Nhưng mà trước khi cảnh báo như vậy, đó là vào cuối tuần khi mà tôi đánh giá lại toàn bộ bối cảnh, tôi thực hiện phân tích lại từ đầu. Và tôi nhận thấy rằng đợt tăng giá này nó rất mạnh. Và thay vì tất cả những gì tôi nói với anh chị ngay từ đầu để là một cái mô hình flat, A, B và chúng ta sẽ còn một cái C sụt giảm xuống thấp hơn nữa. Nhưng đến bây giờ thời điểm này tôi xem lại, tôi nhận thấy sóng B nó không giống như một sóng hiệu chỉnh nữa. Tại sao? Bên trong sóng B này là một cái zigzag được gắn nhãn A, B, C đang tiến lên cao hơn. Và tất cả những gì tôi nhận thấy đó là cái sóng C này tại sao nó lại mạnh quá vậy? Tại sao nó lại dài hơn sóng A và thực sự nó rất là giống một cái sóng thứ ba? Ok, dừng lại tại đây, tôi sẽ nói cho anh chị một khía cạnh khác. Có rất nhiều người họ ứng dụng sai về sóng Elliott. Họ có xu hướng họ muốn vẽ đường giá cho những con hươu chạy. Thế nhưng thực tế với tư cách một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp, tôi có thể kết luận việc đó là sai. Trên một cái bối cảnh anh chị đang xem, có rất nhiều những cái phương án khác nhau đang hiện diện như một cái mô hình flat, như là cái mô hình đó kết thúc rồi chẳng hạn, hoặc một cái mô hình zigzag đang tồn tại song song. Một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp là khi mà chúng ta biết được cái triển vọng trong ngắn hạn mới là những gì quan trọng nhất.
Ngay từ đầu tôi dự báo đó là một zigzag. Thế nhưng mà zigzag đó đã sai. Vậy tôi hỏi anh chị, dự báo sai đó có làm tôi văng ra khỏi đường ray tiến lên của vàng hay không? Dự báo sai đó có ngăn cản những nhà đầu tư Úc nơi mà tôi đã khuyến nghị cho họ những vị thế go long lên hay không? Có làm trùng chân họ, có làm họ văng ra khỏi đường ray hay không? Sau tất cả, họ đều có những vị thế. Sau tất cả, những người đăng ký tại công ty dịch vụ dự báo của chúng tôi cũng nhận thấy giá vàng tăng giá. Vì vậy nó không hề ảnh hưởng đến bất kỳ một chiến lược nào mà nó đã sai. Và đó là những gì tôi muốn nói cho anh chị, muốn bật mí cho anh chị biết một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp cần phải làm gì trên những cái ví dụ thời gian thực như vậy. Và hãy lấy điều đó về ghi chép lại và thực hiện nó thì riết anh chị sẽ mau giỏi thôi. Chính vì vậy tôi đã quyết định thay đổi đếm sóng 1, 2, 3, 4, 5. Và sóng thứ tư này đã kết thúc sớm hơn dự kiến của tôi nhiều. Nó đã chạm đáy sớm hơn dự kiến. Nhưng một lần nữa sóng thứ tư có kéo dài như tôi dự báo, hay sóng thứ tư kết thúc sớm hơn dự kiến, nó không hề ảnh hưởng đến tôi. Chiến lược dự báo tăng giá vẫn đang hoạt động. Và anh chị không hề sai trong trường hợp này. Và cứ như vậy, sóng thứ ba màu xám tiến lên cao hơn. Và như tôi đã nói với anh chị, sóng thứ ba anh chị phải đếm được 5 sóng. Và tất cả những gì tôi có thể nói là 1 màu xám, 2 màu xám, 3 màu xám sắp xong. Như vậy ít nhất anh chị sẽ có một đợt sụt giảm xuống thấp hơn với 4 màu xám. Và nó đang tới rất là gần rồi. Hãy cẩn thận về điều đó, nó đang tới rất là gần. Ngay lúc này tôi đã nói về tiềm năng tăng giá đã bị giới hạn. Vậy tôi có nên go long trong trường hợp này? Thậm chí tôi biết được đó có thể là đỉnh. Nhưng không, tôi đã không làm như vậy. Thời điểm tôi go long hợp lý nhất là thời điểm ở dưới đáy. Bây giờ, anh chị thoát ra. Anh chị chuẩn bị chiến lược thoát ra tại đỉnh. Một lần nữa không ngoa khi nói rằng chúng ta mua tại đáy và chúng ta thoát ra tại đỉnh nhờ việc ứng dụng phân tích sóng Elliott vào thị trường thời gian thực. Và hãy cùng xem việc gì xảy ra tiếp theo. Ngay sau đó, điều tôi lo lắng nhất đã xuất hiện. Tôi ngay lập tức chuyển hướng dự báo cho những nhà đầu tư Úc. Giá vàng đã chạm đỉnh và sóng thứ tư sẽ sụt giảm xuống thấp hơn. Và như vậy tốt nhất chúng ta nên thoát ra để bảo toàn cái phần lớn lợi nhuận của mình, đừng để nó bị xói mòn. Và cứ như vậy dự báo tiếp theo của tôi thực hiện vào những ngày hôm sau. Đó là tôi dự báo vàng tiếp tục sụt giảm xuống thấp hơn nữa. Và phiên mở cửa gần đây so với ngày hôm qua anh chị thấy là gì? Giá vàng lại tăng lên một chút và sau đó có một đợt sụt giảm xuống nghiêm trọng. Và như vậy lại một lần nữa tôi dự báo được đáy của vàng và tôi dự báo được đỉnh của vàng. Và tất cả những dự báo này nó đều được cập nhật đầy đủ tại doanh nghiệp mà tôi đang làm việc. Sau đó anh chị thấy chuyện gì xảy ra? Tôi dự báo giá vàng sụt giảm về mức 3.000 đô la Mỹ. Và tất cả những gì anh chị được thấy sau đó là giá vàng sụt giảm xuống 3.000 đô la Mỹ. Và hôm nay, tại thời điểm này, ngày 22 tháng 3 năm 2025, tôi nhận thấy giá vàng có xu hướng sideways, kéo dài theo thời gian. Vì vậy tôi đưa ra một chiến lược vàng sẽ phát triển dưới dạng triangle, tức là dạng tam giác. Mà tam giác là nó có dấu hiệu gì anh chị? Nó thu hẹp và nó co lại theo thời gian. Và những gì anh chị thấy sau đó là gì? Giá vàng bắt đầu có xu hướng chuyển động nhẹ trong ngày. Và sau đó, sau khi mà nó đẩy lên với cái sóng B tại đây và tôi lại thay đổi dự báo của mình, tôi cho rằng rất có thể triangle này đang thực sự hiện diện. Trong khi trước đó tôi đã đưa ra một dự báo là như vậy rồi anh chị. Và đến bây giờ, chúng ta thấy rằng thực sự dự báo đó đang hoạt động. Và anh chị hãy xem nó có giống như những gì mà tôi kỳ vọng tôi đã phân tích hay không. Và lúc đó sóng B có lẽ sắp hoàn thành và chúng ta sẽ có một đợt sụt giảm xuống thấp hơn với sóng C. Và đây là biểu đồ 4 giờ. Và cũng có những nhà giao dịch trước đó, những nhà giao dịch ngắn hạn, tôi được biết một anh chàng tại Pháp. Và anh ấy là một người tham gia vào dịch vụ của chúng tôi dự báo từ trước. Thì anh ấy có nói rằng cảm ơn những dự báo này. Tôi giao dịch rất ngắn trong ngày và tôi giao dịch hợp đồng quyền chọn. Tôi có thể khuếch đại cái con số lợi nhuận lên đến 4.000, 5.000 đô trong vòng một ngày. Và anh ấy đã để lại cho chúng tôi những cái review 5 sao trên Trustpilot anh chị, một cái nền tảng đánh giá chân thực cho những cái doanh nghiệp của chúng tôi.
Và như vậy anh chị hãy xem, nếu một đợt sụt giảm này đúng trên biểu đồ 4 giờ thì tại những biểu đồ 5 phút như những anh chàng giao dịch kia, tôi không chắc anh ấy giao dịch nhỏ như thế nào, nhưng tôi nghĩ có nhiều người họ tận dụng những cái dự báo như vậy, họ scalping, họ giao dịch trong ngắn hạn 5 phút, 10 phút. Những gì anh chị thấy trên 1 giờ anh chị nghĩ nó rất là nhỏ, nhưng hãy thử phóng lên biểu đồ 5 phút xem, đó cả một cái đoạn sóng giảm giá xuống. Và hãy cùng xem liệu dự báo giảm giá này nó có hoạt động hay không. Và tất cả những gì anh chị đang thấy, sóng C đã đẩy xuống. Và tôi nói rằng sóng D này nó sẽ tiến lên cao hơn một chút nữa. Và sau đó, sóng D nó đã sớm hơn dự kiến. Nó không tiến lên nhiều hơn mà nó chỉ dừng lại ở một đoạn khá nhỏ. Và sóng E hoàn thành toàn bộ sóng thứ tư. Và giá vàng sẽ bật lên với sóng thứ 5 màu xám của sóng thứ 5 màu cam. Hãy tiếp tục xem coi dự báo của tôi có chính xác hay không. Vâng, và sau đó ngày hôm sau, tôi đã phát hiện thấy giá vàng bật mạnh lên phía trên và ngay lập tức tôi lại đưa ra một dự báo vàng đã chạm đáy và chúng ta đang tiến lên với sóng thứ 5. Và hãy xem coi dự báo này của tôi có chính xác hay không. Sau đó thì giá vàng vẫn tiếp tục tiến lên cao hơn nữa và tôi không nghĩ rằng nó thực sự chạm đỉnh đâu. Thời điểm này là giá vàng biến động đủ lớn để đưa ra những cái mục tiêu cao hơn nữa. Và tiếp theo, giá vàng tiếp tục tiến lên cao hơn nữa. Và như vậy một lần nữa, trước đó anh chị thấy chúng ta ngay đáy, và lại một lần nữa chúng ta lại dự báo được đáy của vàng. Và giờ đây vàng lại tiếp tục tăng lên cao hơn nữa. Sau đó bên trong sóng thứ 5, tôi hỏi anh chị, sóng thứ 5 anh chị đếm được bao nhiêu sóng? 1, 2, 3, 4, 5. Tất cả những gì tôi thấy được là 1 Navy, 2 Navy, 3 Navy, 4 Navy và 5 Navy. Tại thời điểm này tôi đã nói tiềm năng tăng giá bị giới hạn. Vậy tôi có nên go long trong trường hợp này hay không? Lại một lần nữa, phân tích sóng Elliott cho tôi biết được điều đó là không thể. Tôi không muốn mua tại đỉnh. Điều đó sẽ đốt cháy tài khoản của tôi. Vậy tất cả những gì tôi làm là gì? Tôi có nên go short hay không? Câu trả lời cũng là không. Chúng ta không dự báo, chúng ta không cố gắng bắt những đỉnh, những đáy. Đó là việc một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp phải biết. Rồi chúng ta hãy cùng xem vào thời điểm sau. Tôi vẫn chưa nghĩ rằng giá vàng thực sự chạm đáy. Tôi nghĩ rằng nó vẫn còn một đợt tiến lên cao hơn nữa. Như vậy anh chị đang có một đợt sideways tại đây. Và tôi nghĩ rằng sóng thứ tư này tôi nên đặt nó về phía tay phải của mình. Và sóng thứ tư này là một cái triangle. Nhưng thời điểm này tôi không cập nhật lại. Sau đó kể từ cái cục sideways tại đây, anh chị thấy giá vàng tăng lên cao hơn một lần nữa. Và giờ đây giá vàng đã chạm đỉnh. Và trước đó biểu đồ tôi cập nhật là tôi dự báo giá vàng gần như chạm đỉnh là vào ngày 1 tháng 4, biểu đồ 4 giờ đây anh chị. Trước đó là cái hệ thống bên công ty chúng tôi sử dụng chưa có nâng cấp. Chưa có cái bộ phận IT bên Bồ Đào Nha nâng cấp. Bộ phận IT thì họ đến từ Bồ Đào Nha, họ chưa nâng cấp nên anh chị khó thấy cái ngày. Và tôi cũng ít có thời gian để tôi thêm những cái ngày vào như vậy vì nó sẽ rất là mất thời gian vì nó có nhiều slide để trình chiếu cho anh chị quá. Thì anh chị cũng cảm thông phần này. Nhưng mà sau này thì bắt đầu là bên công ty cập nhật xong rồi, nó tự động thêm ngày tháng năm vào biểu đồ nên anh chị xem nó dễ hơn. Và đây là ngày 1 tháng 4 rất là gần của chúng ta. Sau đó là thứ hai ngày 3 tháng 4 thì phải, nếu tôi nhớ không lầm, là dự báo vàng sắp chạm đỉnh. Và sau đó là ngày 4 tháng 4 năm 2025. Tôi đã đưa ra một dự báo là vàng sụt giảm lớn vì tất cả những gì tôi nhận thấy là sáng sớm. Tôi mở mắt thức dậy và tôi theo dõi, tôi trở về phòng làm việc và tôi thấy rằng vàng đã sụt giảm rất nhiều và như vậy là dự báo của tôi trước đó gần như chính xác. Chỉ là nó sai thời điểm thôi. Tại sao lại sai anh chị? Không phải là vì tôi sai, mà bởi vì thời điểm đó tôi đã đi ngủ. Và tất cả những gì chúng ta thấy buổi sáng đó là một đợt sụt giảm nghiêm trọng với vàng. Và ngay lúc này tôi đã nhận thấy rất có thể toàn bộ một cái 1, 2, 3, 4, 5 màu cam lớn đã hoàn tất. Chúng ta sẽ chuẩn bị một đợt sụt giảm nghiêm trọng xuống với vàng. Và hãy xem coi liệu một lần nữa tôi có thể dự báo được đỉnh của vàng một lần nữa hay không.
Và sau đó giá vàng vẫn dao động trong ngày, không có gì thay đổi. Và nếu anh chị có nhớ thì hầu như tất cả những dự báo từ nãy tới giờ đều được Mai Thi cập nhật lại tải lên channel. Bởi vì những cái vấn đề bản quyền và những cái vấn đề thời gian hạn chế, tôi ít có thời gian xuất hiện trên những cái cộng đồng của chúng ta được. Nhưng mà không phải như vậy mà tôi bỏ rơi anh chị. Chúng tôi đã có hội ý và Mai Thi đã có hội ý Keith Mai đó. Hội ý với tôi và đưa ra những dự báo anh chị thấy nó rất là giống như với tôi. Và như vậy là Mai Thi dự báo cho anh chị vàng đã chạm đỉnh thì nó cũng giống như dự báo của tôi vậy. Sau đó tôi nhận thấy giá vàng đột ngột biến động tăng lên nhiều. Nhưng rõ ràng tôi vẫn giữ quan điểm cũ, giá vàng đã chạm đỉnh và ít nhất chúng ta sẽ có một cú sụt giảm xuống thấp hơn về khu vực 2.950 mấy đó, nếu tôi xem không lầm về những con số nhỏ quá. Và rồi anh chị thấy, thật sự giá vàng đã sụt giảm xuống đến khu vực đó, một đợt sụt giảm nghiêm trọng. Còn mục tiêu đó chạm đến chưa thì tôi cũng không biết nữa. Và lúc này tất cả những gì tôi đang thấy là sau một đêm ngủ, những gì tôi thấy là như vậy. Và bây giờ tôi vẫn giữ vững quan điểm cũ, giá vàng sẽ tiếp tục sụt giảm xuống thấp hơn nữa. Và thậm chí nó có sai đi nữa thì tôi nghĩ nó cũng là việc quá sức bình thường. Hãy xem lại những gì chúng ta đã làm trước đó. Đó là chúng ta dự báo được đáy của vàng, và chúng ta dự báo được đáy của vàng lần thứ hai, và chúng ta dự báo liên tục những đợt vàng tiến lên như vậy, mở ra cho chúng ta biết bao nhiêu cơ hội rồi. Và thậm chí lần thứ ba chúng ta dự báo chính xác đỉnh của vàng, và chúng ta dự báo được vàng sụt giảm nghiêm trọng như vậy. Trong 3 lần dự báo đỉnh và đáy tôi đã chính xác cả 3 lần. Vậy lần này nó sai, tôi cũng cảm thấy happy, tôi vẫn cảm thấy vui vẻ. Bởi vì tôi biết được tôi không có năng lực dự báo thị trường. Chúng ta và không một ai trên thế giới này có năng lực đó. Anh chị hãy nhớ việc đó. Tất cả những gì dừng lại tại những nhà phân tích cái độ chuyên nghiệp là gì? Chúng ta biết được những trường hợp nào có khả năng xảy ra cao nhất. Tôi cung cấp cho anh chị, cho độc giả, cho những người Úc mà tôi đang hướng dẫn, những người Úc mà theo dõi những dịch vụ của chúng tôi là gì? Là những cái có khả năng xảy ra nhiều nhất. Và tôi may mắn vì nó trúng nhiều lần. Chứ tôi không có năng lực dự báo chính xác thị trường sẽ hoạt động như thế nào. Và không một ai trên thế giới này làm được việc đó. Và bây giờ thì hãy xem dự báo này nó hoạt động hay không. Hy vọng là anh chị chúng ta sẽ cùng để ý coi dự báo này đúng hay sai giúp tôi. Và nếu nó sai thì tôi cũng vui mừng. Vì ít nhất tôi đã đúng 3 lần rồi. Đúng lần thứ 4 này thì tôi nghĩ là ghê quá. Cho nên là tôi cũng không có kỳ vọng gì quá nhiều. Nhưng những thông tin về hành động giá nói cho tôi biết được có lẽ là chúng ta sắp có một đợt tăng lên. Còn nó tăng lên ít ở đây hay nó tăng lên nhiều hơn thì nó cũng chỉ là tăng giá thôi anh chị. Và sau đó nó sẽ sụt giảm xuống thấp hơn. Có lẽ là như vậy. Và sau tất cả thì những gì anh chị thấy là tôi đã có thời điểm dự báo sai ban đầu với cái mô hình flash. Nhưng một lần nữa, chúng ta hãy cùng nhìn nhận lại xem liệu dự báo sai có làm cho tôi bị văng ra khỏi đường ray khi mà dự báo vàng tiến lên không? Không có. Có làm cho những nhà đầu tư Úc của chúng tôi văng ra khỏi đường ray không? Không có. Và có phải khi tôi nói với anh chị rằng phân tích sóng Elliott giúp cho chúng ta có thể dự báo được đáy của thị trường và đỉnh của thị trường hay không? Tất nhiên ở một mức độ cụ thể và những ví dụ này là may mắn. Tôi không dám nhận rằng mình giỏi, tất cả những gì tôi có thể nói đó là những cái sự may mắn trên thị trường. Và phân tích là như vậy, nó là xác suất. Tôi tập trung cho anh chị những cái xác suất cao, tương tự như việc tôi tung những đồng xu và tôi lợi dụng đòn bẩy, lực tung, góc tung và tôi biết được mặt nào có khả năng xảy ra nhiều hơn. Và đúng trong trường hợp này nó đúng đến 3 lần, không có nghĩa lần thứ 4 tôi sẽ đúng. Vì vậy là tôi cũng không có nhu cầu phải dự báo chính xác thị trường như thế nào. Nhưng tôi biết được triển vọng trong ngắn hạn, đó là sự tăng giá. Đó là tất cả những gì tôi tìm kiếm trong ví dụ này. Và một lần nữa tất cả những ví dụ này được tôi cập nhật tại công ty và tôi đã lưu trữ lại cho anh chị xem. Và để cho anh chị có thể tìm lại những dự báo này, hoặc là anh chị xem video này, hoặc là anh chị xem những cái dự báo của Keith Mai, có thể nó sẽ hơi khác tôi một chút, nhưng cơ bản là nó cũng dự báo giống như vậy, cái hướng của nó cũng như vậy. Và có những cái phần kiến thức mà tôi muốn dành cho anh chị trong cái lời kết của buổi học hôm nay. Một số kiến thức đó có thể anh chị chưa biết, ví dụ như những mô hình sóng hiệu chỉnh. Bởi vì trong những cái bài, đặc biệt là cái section tôi đặt tên là thứ 3 này, tôi tập trung vào việc phân tích thời gian thực và chỉ dạy cho anh chị cái cách mà chúng ta phân tích thời gian thực và cái cách mà tôi đối phó với thị trường thực như thế nào. Và cụ thể là với vàng đầu năm 2025 này. Có những cái mô hình anh chị chưa được học, có những cái kiến thức anh chị chưa được học.
Nhưng mà tôi nghĩ hơn hết đó là một ví dụ rất hay và tôi muốn lưu trữ lại và tôi không ngần ngại chia sẻ nó cho anh chị biết. Hy vọng là nó tạo ra những cái môi trường lý tưởng cho cái việc học của anh chị. Và bây giờ hãy để nó ở đây, xem để biết thêm. Và mai này khi mà những cái chuỗi video giáo dục sắp tới được tải lên, khi mà anh chị đã học và anh chị hiểu về những mô hình đó rồi, hãy xem lại video này một lần nữa. Và anh chị cũng hoàn toàn có thể thực hiện lại những việc phân tích, đặt những cái nhãn lên giống như tôi, trở về quá khứ trên cái biểu đồ của tôi và đóng vai là tôi xem như thế nào. Và làm những việc đó, thử một lần xem. Điều đó sẽ cho anh chị học thêm rất nhiều những kinh nghiệm thị trường thực và kinh nghiệm thực tế. Đó là cái hay của những cái video này. Và những bài học tiếp theo về nguyên lý sống Elliott nâng cao đó, ở trong cái section thứ 2 là tôi dạy cho anh chị về nguyên lý, thì nó sẽ được tiếp tục cập nhật khi tôi có thời gian rảnh. Và song song với đó tôi sẽ chạy cùng với cái section thứ 3 này, vừa cho anh chị nguyên lý để học, vừa cho anh chị cái cách mà tôi đối phó với thị trường thực như thế nào. Và đó sẽ là lời giải thích cho những cái khúc mắc trong cái ví dụ này khi mà anh chị học được những cái bài trong section thứ 2 tiếp theo. Và cảm ơn anh chị đã xem đến đây, một video rất dài và tôi cũng đã khá mệt mỏi rồi. Và tóm lại là chúng ta vừa kết thúc section thứ 3, ví dụ đầu tiên đó là biểu đồ của vàng. Và anh chị lưu ý ha, biểu đồ vàng này là biểu đồ CFD chứ không phải là biểu đồ tương lai. Nó được thực hiện vào đầu năm 2025 này. Và dành cho những anh chị nào xem sau hoặc chưa biết thì tôi xin giới thiệu một chút về bản thân mình. Tôi là một bậc thầy phân tích sóng Elliott được chứng nhận tại Hiệp hội Elliott International tại Hoa Kỳ với bậc Master, bậc cao nhất trong lĩnh vực này. Và đồng thời tôi cũng là một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp đang làm việc tại Úc và cũng là một nhà đào tạo về sóng Elliott chuyên nghiệp tại một trường học trực tuyến ở Úc. Và hy vọng những chia sẻ này cũng như là cái lý lịch rõ ràng như vậy sẽ giúp cho anh chị biết được tôi là ai và tôi có hướng dẫn anh chị những cái điều sai trái gì hay không, và tôi có quyền hạn để hướng dẫn, để chỉ dạy cho anh chị hay không. Hy vọng điều đó đã sáng tỏ. Và một lần nữa hy vọng bài học rất dài hôm nay cung cấp cho anh chị chúng ta thật nhiều những kinh nghiệm thời gian thực, thật nhiều cách xử lý những biểu đồ tương tự như vậy và thật nhiều những giá trị mà anh chị mong muốn đạt được. Và cảm ơn. Xin chào tạm biệt anh chị. Chúc anh chị chúng ta có một khoảng thời gian bình yên và xin chào.